Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn bộ đôi sản phẩm tăng hiệu năng vận hành đến từ DDE System của Đức sản xuất. Thì hôm trước mình có làm video clip giới thiệu về cái dòng sản phẩm chip chân ga trên box rồi. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cái sản phẩm chip tăng công suất Power Control. Này là dòng X, là dòng cao cấp nhất, có kết nối Bluetooth chỉnh app trên điện thoại luôn. Đây là hộp của sản phẩm, màu đen hết, nhìn khá là sang trọng. Rồi. Thì nó ở đây nó sẽ có một cái bộ module điều khiển, và dưới này là bộ cáp gắn đó. Rồi đây mình sẽ giới thiệu qua cái bộ cáp gắn. Thì nó cũng gồm có 3 cổng. Trên đây có đánh dấu tên và vị trí gắn luôn. Dây số 2 này là nối vào con đo boost này. Dây số 3 sẽ nối vào cam sáp, là vị trí cốt cam đó. Một dây nữa, dây số 1 nối vô common rail, rail sensor nè. Đó, ở đây được đánh dấu khá là chi tiết. Rồi, đây là cái đầu để nối tắt để về zin. Cái này cắm vô thì nó sẽ trả lại trạng thái zin của xe. Còn ở đây sẽ có cái module chip nè, cắm vào đây. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành cắm bộ cáp này vào xe. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cắm cái tinh số 1 là cắm vào rail sensor nè. Thì rail sensor nó nằm ở đây. Đó. Mình sẽ rút cái jack này ra. Thì một đầu jack này mình sẽ cắm vào cái bộ jack của chip, và một đầu jack của chip sẽ cắm vào đây. Đó. Chúng ta cắm vào, nghe click cái là nó vô nha, vô khớp. Rồi mình sẽ cắm cái dây số 3 là cảm biến trục cam. Thì cảm biến trục cam nó sẽ nằm ở trong này. Đó, ngay trên cái con ốc màu trắng có cái jack. Theo chúng ta sẽ gắn cái dây cuối cùng là dây số 2, là cắm vào cảm biến đo boost turbo. Đó, thì nó sẽ nằm ở đây, ngay chỗ cái bướm ga ở đây nè. Thì con cảm biến nó sẽ nằm ở đây. Mình sẽ rút cái jack này ra, cắm dây của bộ chip vào. Khi lắp đặt hết các cái dây xong thì mình sẽ cắm cái module vào đây. Rồi
Rồi sau khi lắp đặt xong thì mình sẽ hướng dẫn cách sử dụng, chọn chế độ của cái chip này như thế nào. Thì trước hết là mình bật on chìa khóa lên, không có đề máy nha. Thì cái cách mà bố trí chọn phần mềm trên này thì nó cũng tương tự như trên con chip chân ga, tức là nó có cái nút P này, program này. Mình sẽ chọn 3 cái chế độ chạy, cộng trừ đó. Thì để thay đổi chế độ mình bấm nút cộng trừ, mình giữ cho nó chớp đèn lên đó, rồi mình thả ra đó. Như các bạn thấy hiện tại mình đang ở chế độ màu đỏ là mạnh nhất, và nó sẽ cho tăng 3 nấc cộng lên, 3 nấc trừ xuống đó, xanh đây nè, rồi cộng lên nè. Rồi chế độ Sport là màu cam nè, xanh lá là City nè. Ở trên mỗi chế độ này thì mình sẽ được tăng lên 3 nấc và cộng và giảm xuống 3 nấc đó. Bấm thêm cái nữa là nó sẽ tắt đèn hết, tức là về zin. Rồi mình để nấc đỏ và 3 nấc cộng này mạnh nhất để chúng ta chạy. Thì tùy theo cái khẩu vị lái của các bạn thích như thế nào thì mình có thể tùy chọn tăng giảm mạnh yếu tùy theo ý thích của mình. Rồi sau khi mình lắp đặt xong cái bộ chip Power Control X lên xe rồi thì mình sẽ tiến hành chạy dyno để test thử coi cái công suất của nó tăng như thế nào. Thì ở đây mình sẽ đo 2 lần, một lần là với con chip tắt hoàn toàn để mình xem coi cái công suất zin, rồi sau đó mình bật con chip lên để mình coi cái sự khác biệt khi mà lắp chip vào nó sẽ như thế nào. Mình sẽ set con chip về chế độ off. Đây là chế độ Sport cộng nha, Sport City. Rồi tắt đèn hoàn toàn là đang off. Cao nhất để xem coi công suất nó tăng như thế nào. Rồi đây chế độ màu đỏ 3 nấc cộng là mạnh nhất. Rồi sau khi chạy dyno xong thì đây là kết quả ha. Thì đây là kết quả đo lúc chip tắt là 165 mã lực tại 3500 vòng. Và đây là cái công suất sau khi chip mở lên là 187,6. Thì hòm hẹn nó tăng khoảng 22 mã đo tại bánh. Thì công bố của nhà sản xuất chip là 24 mã tại động cơ. Con số này cũng khá là ok. Còn mô men xoắn thì đây 388 và 408 thì trên nhau khoảng 20 Nm. Cái này nó cái mô men xoắn nó không có đạt được như công bố là 50 Nm. Rồi cái này thì do xe là đã có gắn cây bô full, cho nên là cái công suất zin của nó cao hơn. Trước mình đo là khoảng 15
mã lực. Thì ở đây mình chỉ đo là trước và sau khi gắn chip thì cái mức độ chênh lệch nó sẽ như thế nào. Nếu lần sau có một chiếc xe Raptor mà zin gắn chip để mà chạy dyno thì mình sẽ dyno thêm một lần nữa để xem cái hiệu quả của bộ chip nó tới đâu.